đời đời anh những và hiệu quả thuế, nhưng mà cũng gây không ít khó khăn cho các hộ kinh doanh, đặc biệt là các hộ kinh doanh nhỏ lẻ về những thủ tục mới, chi phí phát sinh và rủi ro về pháp lý. Như thông tin tuyên truyền tạo sự đồng thuận thống nhất cao và kiên quyết đấu tranh với các luận điệu chống phá xuyên tạc chủ trương đường lối của Đảng, pháp luật của nhà nước trong quá trình tổ chức thực hiện. Các cơ quan, bộ ngành, địa phương thực hiện tổng hợp ý kiến và xây dựng báo cáo kết quả ý kiến theo hướng dẫn của Bộ Tư pháp, bảo đảm tổng hợp đầy đủ, chính xác, khách quan. Chiều nay, ông Nguyễn Trọng Nghĩa, Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng Ban Tuyên giáo và Dân vận Trung ương cùng bà Võ Thị Ánh Xuân, Phó Chủ tịch nước đã dâng hoa tưởng niệm tại di tích quốc gia Cảng Quy Nhơn. Từ trước đến giờ là bằng tiếng Việt, chị vẫn gắn bó với tiếng Việt và coi nó là cái công cụ để truyền tải cái nhận thức và tình cảm của mình về cuộc sống hiện tại. Các bác, các chú, các cậu trong nhà kiểu như là kể chuyện họ hàng cho mình nghe, những anh chị. Cho sự nghiệp thống nhất đất nước, Cảng Quy Nhơn được Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Định công nhận là di tích cấp tỉnh từ năm 2007 và nay đã được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch xếp hạng di tích cấp quốc gia. Ngay tại khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh, Ban Dân vận Trung ương và Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch. Việt Nam duy nhất tăng elo sau giải lên 7,3 elo, xếp hạng 50 chung cuộc với 5 điểm. Chỉ với các với Phạm Văn Đồng thì lượng phương tiện tập trung cũng đang đông và chúng ta di chuyển với vận tốc đông về. Đó là những cái nhịp mà lưu thông tiếp theo về các tuyến đường có lượng phương tiện tập trung hơi đông, di chuyển với vận tốc chậm. Thực ra thì trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và các vùng lân cận thì giao thông đang có những cái xu hướng di chuyển tốt hơn rồi thưa quý vị. Cũng không có nhiều áp lực lắm đâu, nên thành ra thì mọi người an tâm trên các cung đường lưu thông của mình nha. Còn ngay sau đây thì mời các bạn cùng đến với Đinh Bộ Lĩnh giao cắt với bến xe miền Đông. Thưa quý vị, hiện tại nghệ sĩ quốc tế khi hát về Chủ tịch Hồ Chí Minh. do mua hàng trực tiếp từ nhà khoa học. Các thảo luận tại hội thảo tiếp tục làm rõ cơ sở lý luận thực tiễn, các nhân tố tác động và yêu cầu cấp bách của việc xây dựng văn hóa tiết kiệm, chống lãng phí trong kỷ nguyên phát triển mới. Giáo sư tiến sĩ Phạm Hồng Cung, Đại học Quốc gia Hà Nội cho biết, nếu chúng ta chỉ tiết kiệm cục bộ trong bộ máy quản trị quốc gia mà dần dần thì nó sẽ tiến tới là cái sự giao thoa về nhà, về quê, chúng ta không có được cái hiệu quả bền vững. Cho nên tôi đề nghị là từ trong nhà trường. Với việc tổ chức America Cup thành công. Sau ít phút nữa quý vị nhé. Ngay bây giờ thì mời các bạn cùng đến với thông tin giao thông tiếp theo, đó chính là pha nâng lưu giao cắt với Bạch Đằng. Thưa quý vị, hiện tại thì pha nâng lưu giao cắt với Bạch Đằng thì lượng phương tiện tập trung tại đây cũng hơi đông.